Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi cá heo đang chơi bóng, rất là sống động và xinh tươi đó các bạn. Đây là cá heo hồng. Phía sau mình cũng có trang trí mấy con sao biển nữa. Rất là dễ thương đó các bạn. Chưa kịp may lót túi luôn các bạn. Còn cá heo xanh này thì mình đã may lót túi rồi. Bên trong có ngăn phụ nữa các bạn. Hai em túi quá dễ thương luôn các bạn ơi. Chiếc túi này sẽ có chiều ngang miệng túi là khoảng 27 cm đó các bạn. Và chiều cao là 23 cm. Hai em túi này rất là đứng phơm đứng dáng đấy các bạn. Các bạn móc bằng sợi macrame 3mm. Các bạn không cần phải nẹp. Chiếc túi vẫn đứng phơm và đẹp. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị hơn một cuộn sợi macrame 3mm nha các bạn. Một cuộn các bạn móc không có đủ. Một cuộn mình vừa đi lên đến phần thân thiếu hai cái quai. Một cuộn là 500g đó các bạn. Các bạn móc chiếc túi này tầm 600g mới đủ nha. Rồi các bạn cũng chuẩn bị một chân đế như thế này. Chân đế này có chiều ngang là 22 cm và chiều rộng là 10 cm. Tổng cộng xung quanh chân đế này các bạn có 52 lỗ nha. Rồi các bạn chuẩn bị kim móc 4.5 để mình móc cái sợi macrame 3mm này. Và các bạn cũng chuẩn bị kim móc 3.0 để các bạn đi hàng đầu tiên là mình đâm kim qua cái lỗ ở chân đế nè. Các bạn sẽ đi một mũi X một mũi V. Khi các bạn đi mũi V thì nó chật lắm, các bạn đâm cái kim mà 4.5 này nó không có lọt thì các bạn phải chuẩn bị 3.0 để mình đi cái hàng đầu tiên xong các bạn mới lên sử dụng kim móc 4.5. Các bạn chuẩn bị 3 màu sợi dệt để mình đi cái phần con cá heo là các bạn đi màu trắng là phần bụng nè, phần lưng là màu xanh Doraemon và phần cái miệng với lại cái đuôi cái vây của con cá heo đó các bạn đi màu xanh công. Và các bạn chuẩn bị mắt cá heo này có đường kính là 1 cm và một miếng giấy nhỏ nhỏ, miếng giấy ép đó các bạn dán lên, sau đó mình cắt xung quanh còn chừa ra một ít để nhìn mắt cá heo nó sáng hơn á. Các bạn chuẩn bị kim móc 2.5 để mình móc cái phần cá heo ha. Các bạn cũng sử dụng một ít chỉ thừa để mình làm cái phần sao biển nha các bạn, trang trí lên phần túi cho nó đẹp hơn á. Các bạn cũng chuẩn bị một miếng lót túi may sẵn như thế này, bên trong có ngăn phụ này các bạn. Mình tiến hành thao tác cái phần thân túi nha các bạn. Ở cái phần chân đế này nè, tổng cộng xung quanh thì có 52 lỗ thì bây giờ các bạn sẽ đi hàng đầu tiên là mình đi một X một V và các bạn sử dụng kim móc 3.0 để mình đi vào cái phần lỗ ở chân đế này nè cho nó dễ. Nhưng mà bắt đầu lên hàng thứ hai thì các bạn sử dụng kim móc 4.5 nha. Bây giờ mình cầm cái chân đế như thế này nè. Các bạn sẽ đi bên hông túi trước. Đây, các bạn kéo lên. Rồi, lên một bính. Rồi, các bạn sẽ đâm kim vào ngay cái chân mà mình vừa kéo cái sợi chỉ lên đó, các bạn đi mũi đơn đầu tiên. Ở hàng này thì các bạn sẽ đi là một X một V. Mình đi toàn bộ mũi đơn nha các bạn. Rồi, mình sẽ đi là một X trước nè, rồi tới mũi V nè. 2 mũi đơn chung chân.
Rồi tới 1x nè. 1x là 1 mũi đơn. Rồi tới mũi V là 2 mũi đơn chung chân. 1 mũi nè. Rồi bây giờ tương tự như vậy các bạn lặp lại 1x 1V 1x 1V. Các bạn đi tròn vòng luôn ha. Đến cuối vòng thì mình kết vòng các bạn. Mình đang ở cuối vòng 1. Bây giờ các bạn đổi kim ha. Mình móc kim móc 4.5. Các bạn kết vòng như thế này. Sau khi đi mũi cuối cùng rồi thì các bạn kéo chỉ lên, gỡ kim ra. Mình lòn từ trong ra mũi đầu tiên. Các bạn kéo cái đầu của sợi chỉ qua. Rồi các bạn đâm kim từ ngoài vào. Phần này các bạn đi lỏng tay nha. Rồi các bạn đâm kim từ ngoài vào, kéo cái sợi chỉ lên. Rồi sau đó các bạn kéo qua là mũi đơn đầu tiên của hàng thứ hai. Bây giờ toàn bộ hàng thứ hai mình đi mũi ít hết, không tăng nha các bạn. Nhưng ở cái phần chỉ này các bạn nhớ đi lỏng tay ha. Các bạn đi kéo cái sợi chỉ cao lên, rồi mình mới kéo qua cho nó nhẹ tay, đồng thời nó cũng đẹp nữa các bạn. Rồi mình đi đến cuối vòng chúng ta gặp nhau ha. Các bạn đi toàn bộ mũi đơn hết. Đến cuối hàng thứ hai thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt nè. Các bạn cũng sẽ gỡ kim ra và lòn kim từ bên trong. Các bạn lòn ra, kéo cái đầu sợi chỉ qua. Rồi các bạn kéo lên vừa phải thôi. Rồi mình lại đâm kim từ ngoài vào, kéo chỉ lên. Rồi các bạn kéo qua. Ở hàng số 3 này các bạn sẽ tăng mũi. Các bạn sẽ đi 6 mũi V. Thì ở hai đầu này nè là mình tăng ha. Và ở 4 cái chân đế các bạn kéo xéo ra cái phần mà vát cái gốc cho nó tròn, đó là các bạn tăng ở đây. Đây. Mình đánh dấu những vị trí các bạn mình tăng này các bạn. Các bạn kéo xéo ra. Thì cái phần tăng này nó cũng không bắt buộc là các bạn đếm bao nhiêu mũi hết. Mình sẽ lấy cái chuẩn là 4 cái chân đế này, các bạn kéo xéo ra cái phần vát tròn. Đây. Và mũi ở giữa này nữa các bạn, là tổng cộng các bạn đi 6 mũi V ở 6 cái vị trí như thế này. Ngay vị trí này mình khỏi đánh dấu ha. Là mình biết rồi là 1 nè, 2 nè, 3, 4, 5, 6 là những vị trí này. Ở hàng thứ 3 các bạn sẽ tăng. Rồi, bây giờ sau khi các bạn lên một mũi như thế này, kết vòng rồi, các bạn đi một mũi nữa chung chân vào vị trí các bạn vừa kéo kết vòng lên một mũi đó. Mình đi mũi này nữa, mũi thứ hai là 2 mũi chung chân này các bạn. Rồi, các bạn đi mỗi mũi một chân. Ở những cái vị trí mà mình không đánh dấu, các bạn nhớ đi lỏng tay ha. Mình đi lỏng tay cho nó nhẹ, nó không có bị đau cái tay nữa. Rồi, các bạn đến phần kim đánh dấu này gỡ ra. Mình sẽ đi 2 mũi chung chân. Rồi tương tự như vậy mình sẽ đi đến cuối vòng nha các bạn. Ở những vị trí đánh dấu thì mình sẽ đi mũi V. Đến cuối vòng 3 thì các bạn cũng kết vòng. Mình gỡ kim ra và các bạn lôi cái đầu sợi chỉ này qua. Rồi, các bạn đâm kim từ ngoài vào, kéo chỉ lên. Rồi chúng ta đi vòng 4, vòng 5 không tăng. Chúng ta đi mũi ít nha các bạn, mũi đơn.
có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu. Các bạn lên vòng 4 và vòng 5. Đến cuối vòng 5 chúng ta gặp nhau ha. Đến cuối hàng thứ 5 thì các bạn cũng kết hàng giống như những hàng ở dưới ha. Giống như những hàng thứ nhất, thứ hai, thứ ba thì các bạn kết hàng y như vậy. Rồi bây giờ mình sẽ tăng. Ở hàng thứ 6 các bạn sẽ tăng 4 vị trí. Thì các bạn sẽ từ cái 4 cái chân đế nè, các bạn sẽ giống xéo ra cái phần mà phát tròn đó. Chênh lệch 1-2 mũi không sao nha các bạn. Các bạn cứ kéo ra và mình tăng. Đây, cái phần chân đế nè, các bạn kéo ra. Đây, cái phần phát tròn của cái chân đế đó là các bạn tăng ở vị trí đó. Rồi bây giờ mình đi hàng số 6 đến những vị trí mà mình đánh dấu như thế này nè, là các bạn sẽ tăng mũi nha. Rồi đến vị trí kim đánh dấu nè, các bạn đi mũi V nè, 2 mũi đơn chung chân. Rồi chúng ta đi cứ đến phần kim đánh dấu là mình đi mũi V. Và các bạn kết thúc hàng số 6, sau đó lên hàng số 7, số 8, số 9, 3 hàng liên tục mình không tăng. Chúng ta đi luôn nha các bạn, đến cuối hàng số 9 thì mình sẽ gặp nhau. Sau khi lên được 9 hàng, bây giờ các bạn sẽ giảm 2 mũi ở hai bên hông. Bây giờ các bạn sẽ giảm nè. Có nghĩa là mình đi 2 mũi chụm đầu. Các bạn quấn chỉ kéo lên rồi chờ. Rồi mình lại quấn chỉ kéo lên. Trên kim có 3 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi, chúng ta đi đến phần kim đánh dấu ở bên hông này, các bạn lại giảm giống y như vậy nữa. Mình chỉ giảm 2 mũi ở hàng số 10 thôi nha các bạn. Khi các bạn đi hàng số 10 giảm ở hai đầu rồi, mình lên hàng số 11 thì các bạn có bao nhiêu mũi đi bấy nhiêu, mình không giảm. Bắt đầu lên hàng số 12 thì các bạn sẽ giảm ở hai bên hông ha. Mình canh ở khoảng giữa thì chúng ta giảm thôi. Các bạn đi mũi chữ A đó, 2 mũi chụm đầu. Rồi, bây giờ các bạn đang ở hàng số 12 nè, bắt đầu mình giảm nha. Đến hai cái vị trí các bạn đánh dấu thì mình sẽ giảm. Mình đang ở hàng số 12 nha các bạn. Và đến cái phần kim đánh dấu nè, các bạn sẽ đi mũi giảm nè. Mình đi mũi chữ A đó. Rồi, bây giờ các bạn sẽ đâm kim xuống kéo chỉ lên. Ngay vị trí kim đánh dấu các bạn cũng sẽ đâm kim xuống kéo chỉ lên. Trên kim có 3 sợi thì mình quấn chỉ kéo hết qua. Rồi chúng ta đi bình thường, mũi đơn, mỗi mũi một chân. Đến vị trí đánh dấu tiếp theo thì các bạn cũng giảm y như vậy nha. Ở hàng số 12 này thì các bạn sẽ giảm 2 mũi. Và mình lên hàng số 13 luôn đi các bạn. Hàng số 13 có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu ha. Xong hàng số 13 thì mình lên hàng số 14. Ở hàng số 14 thì mình cũng giảm 2 mũi ở hai bên hông túi nha các bạn. Là mình đi 2 mũi chụm đầu. Khi các bạn kết vòng xong thì chúng ta sẽ giảm nè. Các bạn đâm kim kéo chỉ lên chờ. Đâm kim kéo chỉ lên chờ. Trên kim có 3 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi mình đã giảm 1 mũi. Và mũi mình đánh dấu ở bên hông tay phải này các bạn cũng đi y như vậy ha. Còn những mũi còn lại thì mình đi mũi đơn, mỗi mũi một chân. Sau khi các bạn đi hàng số 14 giảm rồi thì lên hàng số 15 mình không giảm, các bạn đi luôn ha. Bây giờ lên hàng số 16 nè, các bạn cũng tiếp tục giảm ở hai bên hông. Sau khi kết vòng rồi thì các bạn sẽ đi 2 mũi chụm đầu, mũi chữ A đó, các bạn đâm kim, kéo chỉ lên, rồi đâm kim, kéo chỉ lên. Trên kim có 3 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Là mình đã giảm 1 mũi rồi đó các bạn. Rồi, chúng ta đi mỗi mũi một chân. Đến phần hông bên tay phải thì các bạn sẽ giảm y như ở phần hông bên tay trái chúng ta vừa giảm. Và đồng thời các bạn lên một hàng nữa là hàng số 17 mình không giảm ha. Hàng này là mình giảm nè, hàng số 16 là mình giảm, hàng số 17 các bạn đi luôn chúng ta không giảm. Rồi lên hàng số 18 mình gặp nhau ha. Mình đang ở hàng số 18 này các bạn. Sau khi các bạn đi hàng 17 xong, chúng ta kết vòng và đi lên hàng số 18. Mình sẽ giảm 2 mũi ở mặt trước và mặt sau của túi ha. Bây giờ mình giảm 1 mũi ở đây trước nè. Các bạn sẽ đi 2 mũi chụm đầu.
Rồi, các bạn đã giảm một mũi rồi. Còn lại thì chúng ta đi bình thường mỗi mũi một chân. Và đến phần hông túi bên tay phải nè thì các bạn giảm tiếp ha. Hàng số 18 này mình cũng giảm 2 mũi. Xong hàng số 18 thì bây giờ các bạn lên hàng số 19, mình sẽ giảm ở hai bên hông túi nha. Bây giờ mình giảm ở phần đầu trước này các bạn. Sau khi các bạn kết hàng rồi chúng ta sẽ giảm nha. Rồi các bạn đâm kim kéo chỉ lên 2 lần rồi chúng ta mới kéo chỉ qua. Rồi như vậy là các bạn đã giảm một mũi rồi. Đến phần đánh dấu thì các bạn lại giảm một mũi nữa nha. Sau khi đi hàng số 19 xong thì các bạn lên hàng số 20 mình không tăng. Rồi hàng số 20 xong bây giờ các bạn lên hàng số 21, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 5 hàng. Các bạn mỗi hàng mình đều giảm. Ví dụ như hàng số 21 thì các bạn sẽ giảm ở hai bên hông túi. Đây các bạn giảm một mũi ở phần chúng ta vừa kết hàng xong các bạn giảm, và bên hông túi bên tay phải mình giảm một mũi nữa. Đây các bạn sẽ quấn chỉ kéo lên. Trên kim có 3 sợi. Quấn chỉ kéo qua. Còn lại thì chúng ta cứ đi mũi đơn mỗi mũi một chân. Và đến phần kim đánh dấu thì các bạn tiếp tục giảm. Rồi lên hàng số 22 các bạn cũng giảm, mà chúng ta giảm ở hai bên mặt trước và mặt sau của túi. Rồi hàng số 23 thì các bạn lại giảm bên hông. Hàng 24 giảm mặt trước mặt sau. Và hàng số 25 thì các bạn lại giảm ở hai bên hông túi. Cuối cùng 3 hàng cuối cùng là hàng số 26, 27, 28 mình không giảm. Có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu ha. Rồi chúng ta tiến hành thao tác nha các bạn. Có nghĩa là từ hàng số 21 này, 22, 23, 24, 25, mỗi hàng chúng ta đều giảm, mà hàng 21 các bạn giảm hai bên hông thì hàng sau các bạn sẽ giảm mặt trước mặt sau, và chúng ta cứ giảm như vậy đến hàng số 25. Rồi bắt đầu từ hàng số 25 thì lên hàng số 26, 27, 26, 28, 3 hàng cuối cùng các bạn không giảm. Rồi mình cùng thao tác nha các bạn. Khi các bạn lên đủ 28 hàng thì bây giờ mình cắt chỉ và mình giấu sợi chỉ luôn nha các bạn. Cái phần này các bạn làm như thế này. Mình sẽ đâm kim qua chân mũi đầu tiên. Các bạn kéo chỉ trượt qua. Rồi các bạn cắt chỉ, cái mình kéo sợi chỉ lên luôn. Rồi. Các bạn sẽ đâm kim vào chân mũi tiếp theo. Kéo sợi chỉ qua. Rồi. Các bạn xoay lại. Đâm kim vào mũi cuối cùng mà một sợi thôi. Ở đây. Các bạn kéo sợi chỉ qua. Rồi. Các bạn thấy mình đã tạo ra một cái mũi mà nó giống hệt nhau, không có nhận ra ở vị trí nào là mình kết hàng. Rồi, bây giờ các bạn sẽ đi cái phần quai nha. Các bạn đi phần quai như thế này, có chiều dài khoảng 37 cm nha các bạn. Mình đã đi một sợi rồi, bây giờ đi thêm một sợi nữa. Các bạn đi 2 sợi nha. Trước tiên thì các bạn tạo vòng tròn ma thuật. Sau đó mình lên 5 bính. 1 2 3 4 5. Rồi các bạn quay lại, đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật luôn nha các bạn. Các bạn kéo chỉ lên trượt qua luôn. Rồi. Các bạn sẽ đi cạnh ngoài nè. Ví dụ một cái mũi bính như thế này nè. Các bạn sẽ đi những cạnh ngoài như thế này nè. Mình đi tròn vòng là 6 mũi. 6 mũi trượt. Đây các bạn đâm kim vào như thế này nè. Đó. Sau khi kết vòng đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật rồi thì các bạn sẽ đi nè. Mình đâm kim vào cạnh ngoài của mũi bính này nè. Đó, các bạn đi. Mình đi xoắn ốc á các bạn. Các bạn đi tròn vòng rồi mình cứ lên và theo xoắn ốc như vậy độ dài. Các bạn đi
là khoảng 37 cm nha. Phần này các bạn đi lỏng tay cho nó nhẹ ha. Các bạn đi mà chặt quá nó rít, mình kéo nặng tay lắm. Rồi các bạn sẽ đi đến cuối hàng luôn. Ý các bạn đi có độ dài khoảng 37 cm chứ nó nhầm đó các bạn. Rồi, chúng ta thao tác nha các bạn. Đã xong hai quai rồi, bây giờ các bạn trang trí phần túi ha. Mình tiến hành thao tác phần cá heo nha các bạn. Trước tiên thì các bạn tạo vòng tròn mã thuật nè. Sau đó các bạn gầy lên 40 bính. 1 2 3 4 5 6 7. Rồi đã được 40 mũi bính rồi các bạn. Bây giờ mình quay lại. Các bạn đi ngược lại 7 mũi đơn đi. 1 2. Rồi mình đã được 40 mũi bính rồi các bạn. Bây giờ các bạn sẽ quay lại. Mình đâm kim vào bính số 39 nè. Mình đi ngược lại nha. 1 mũi đơn. 2 mũi đơn. 3 mũi đơn. 4 mũi đơn. 5 mũi đơn. 6 mũi đơn. 7 mũi đơn. Rồi, các bạn sẽ dùng kim đánh dấu ở vị trí này. Rồi, mình bắt đầu đếm lại từ đầu. Thì các bạn đi 18 mũi đơn. 1 2 3 4. Rồi các bạn đi từ vị trí đánh dấu đến 18 mũi thì bắt đầu các bạn sẽ tăng nè. Vị trí số 19 thì các bạn sẽ đi mũi V nè. 1 mũi, 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn lại đi 1 mũi đơn, mỗi mũi một chân. Rồi tiếp tục các bạn lại đi mũi V. Rồi, phần còn lại thì các bạn đi mũi đơn đến cuối hàng. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 và 11. Rồi bây giờ các bạn quay lại lên hàng thứ hai. Hàng thứ hai thì bây giờ các bạn sẽ lên một bính ha. Bắt đầu mình đi mũi trượt nè. 3 mũi trượt đầu hàng, 1 mũi trượt nè. 2 mũi trượt, mình đang ở hàng thứ hai nha các bạn. 3 mũi trượt. Rồi, sau đó các bạn đi mũi đơn đến kim đánh dấu. Các bạn đi toàn bộ mũi đơn, mỗi mũi một chân không tăng. Mình đang ở hàng thứ hai nha các bạn. Rồi, khi các bạn đi đến kim đánh dấu là 31 mũi ít. Ở đầu hàng 3 mũi trượt, 31 mũi ít và các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Các bạn sẽ đi 7 mũi trượt. 1 2 3 4 5 6 và mũi trượt thứ 7. Rồi, các bạn bỏ kim đánh dấu luôn đi, mình xoay lại. Các bạn tiếp tục đi 7 mũi trượt. Mà mình không có lên một bính các bạn. Các bạn tiếp tục quay lại và bỏ một bính đầu này. Mình đi tới cái mũi trượt thứ hai tiếp theo của cái hàng thứ hai mình vừa đi đó. Các bạn đi 7 mũi trượt. 1 2
3 4 5 6 7. Rồi, các bạn đánh dấu ở vị trí này. Rồi các bạn sẽ đi là 26 mũi đơn. 1 2 3 4. Từ kim đánh dấu các bạn đi 26 mũi ít, 26 mũi đơn đó, đến mũi 27 thì các bạn sẽ đi mũi V. Rồi, các bạn đi 3 mũi đơn. 1 2 3. Rồi các bạn đi thêm 3 mũi trượt. 1 2 3. Rồi các bạn lên một bính xoay lại nè. Các bạn lên hàng số 4. Bây giờ mình lên hàng số 4, các bạn lên một bính xoay lại. Các bạn sẽ đi 6 mũi trượt ở đầu hàng. 1 2 3 4 5 6. Rồi, các bạn sẽ đi 8 mũi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi các bạn sẽ đi 1 mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Tiếp tục các bạn lặp lại là 8 mũi ít. 1 2 3 4 5 6 7 8. Và các bạn đi mũi V nữa, 1 mũi V. Và phần cuối cùng là các bạn sẽ đi 8 mũi ít. 1 2 3 4 5 6 7 8. Và các bạn đi 2 mũi trượt, 1 mũi trượt, 2 mũi trượt. Rồi, chúng ta vừa kết thúc hàng thứ tư đó các bạn. Mình lên hàng số 5 các bạn. Các bạn quay lại nè, mình không có lên một bính, chúng ta bỏ cái chân mũi kế cái phần mình vừa kéo chỉ lên đó. Mình lên hàng số 5. Các bạn không có lên một bính mà mình xoay lại nè, các bạn sẽ đi 2 mũi trượt. Khi xoay lại thì các bạn sẽ bỏ một cái chân mũi đầu tiên nè, tại vì mình không có lên một bính nên các bạn không có đi vào đây được, mà mình bỏ chân mũi đầu tiên. Mình đi 2 mũi trượt. 1 mũi trượt, 2 mũi trượt. Rồi các bạn sẽ đi 9x1V. Các bạn đi 9 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Rồi các bạn sẽ đi mũi V. Và mình lặp lại y như vậy nữa các bạn, 9x1V nữa. Rồi các bạn vừa lặp lại cụm 9x1V, có nghĩa là ở đầu hàng nè, các bạn trượt 2 mũi, sau đó mình đi 9x1V, 9x1V. Rồi các bạn sẽ đi 3 mũi ít. 1 2 3. Và các bạn sẽ đi 3 mũi trượt. 1 mũi trượt, 2 mũi trượt và 3 mũi trượt. Rồi bây giờ mình lên hàng thứ 6. Ở hàng thứ 6 thì các bạn sẽ đi đầu hàng 3 mũi trượt. Mình cũng không có lên một bính mà các bạn xoay lại, bỏ mũi đầu tiên, các bạn sẽ đi 3 mũi trượt nè. 1 2 3. Rồi, các bạn sẽ đi tổng cộng là 20 mũi ít và cuối hàng các bạn đi 3 mũi trượt nữa là đủ hen. Ở hàng thứ 6 này mình không có tăng các bạn. Xong hàng thứ 6 thì các bạn cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn ha. Bây giờ mình sẽ đi cái phần màu xanh, xanh công. Các bạn đi ở vị trí này nè, là cái phần miệng của cái heo đó. Ngay vị trí các bạn vừa gỡ kim đánh dấu ra, các bạn sẽ kéo sợi chỉ màu xanh công lên nè.
Rồi các bạn sẽ lên một bính, rồi mình sẽ đi vào chân mũi tiếp theo nè. Các bạn sẽ đi 1 mũi đơn nè, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn, 5 mũi đơn, 6 mũi đơn, và các bạn đi 1 mũi đơn nữa ở vị trí của hàng thứ hai á, ngay vị trí mà các bạn quay lại đi mũi trượt của hàng thứ ba. Mình đâm kim xuống, mình đi cái phần màu xanh cong này 1 mũi đơn nữa các bạn. Rồi sau đó các bạn xoay lại. Các bạn sẽ đi 1 mũi trượt. Mình bỏ cái mũi đầu tiên, sau đó các bạn đi 1 mũi trượt. Rồi, các bạn sẽ đi 1 2 3 4, các bạn đi 4 mũi đơn. 1 2 3 4 và 1 mũi trượt. Rồi các bạn xoay lại. Mình bỏ mũi đầu tiên, các bạn cũng sẽ đi 1 mũi trượt nè. Rồi, các bạn sẽ đi 1 2 2 mũi, 3 mũi đơn và cuối cùng là 1 mũi trượt nữa. Rồi các bạn cắt chỉ luôn. Cắt chỉ và các bạn giấu sợi chỉ luôn. Bây giờ mình nối cái sợi màu xanh Doraemon vào này các bạn. Các bạn nối ở vị trí này nè. Cái hàng đầu tiên của màu xanh cong đó, các bạn đâm kim vào, kéo sợi chỉ lên. Rồi, các bạn sẽ đi một mũi vào vị trí cái khoảng trống mà của màu trắng này các bạn. Rồi, các bạn tiếp tục. Ở đây là cái phần mũi trượt nên nó hơi khó đi. Các bạn sẽ đâm kim xuống, kéo lên. Các bạn tiếp tục đi mũi đơn. Rồi, ở đây cũng là mũi trượt, 3 mũi trượt liên tục đó, các bạn đi hơi khó nha. Đây mũi trượt thứ hai nè. Rồi, mũi trượt thứ ba nằm đây nè các bạn. Mũi trượt thứ ba. Rồi, bây giờ các bạn tiếp tục. Hết phần mũi trượt rồi chúng ta đi. Hàng đầu tiên của màu xanh Doraemon thì các bạn đi đến cuối hàng luôn. Mình không tăng, có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu ha. Mình đi toàn bộ mũi đơn. Rồi hàng thứ 7 thì các bạn đi tổng cộng là 40 mũi ít ha. Rồi bây giờ mình lên hàng thứ 8. Hàng thứ 8 là các bạn sẽ đi như thế này. Các bạn lên một bính. Mình đi 6 mũi trượt, 1 mũi trượt nè. 2 mũi trượt. 3 mũi trượt. 4 mũi trượt. 5 mũi trượt. 6 mũi trượt. Rồi. Bây giờ các bạn sẽ đi 5x1V. 1 2x nè, 3x nè, 4x, 5x và các bạn sẽ đi mũi V. Rồi tương tự như vậy chúng ta lặp lại 4 lần 5x1V. Bây giờ mình đã đi 1 lần rồi. Các bạn lặp lại 5x1V thêm 3 lần nữa. Khi các bạn lặp lại cụm 5x1V nè, các bạn 5x mũi V đầu tiên nè, mũi V thứ hai nè, mũi V thứ ba nè, mũi V thứ tư. Rồi bây giờ chúng ta tiếp tục. Các bạn sẽ đi là 1 mũi đơn nè, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn, 5 mũi đơn, 6, 7, 8, 9. Rồi các bạn thấy đến vị trí tiếp giáp của phần màu xanh Doraemon và xanh cong này, các bạn đi một mũi này nữa, mũi thứ 10. Rồi các bạn đi qua cái phần mũi trượt của xanh cong nè, mũi thứ 11, và các bạn đi một mũi trượt của hàng thứ 3 màu xanh cong nữa. Các bạn cũng đi mũi đơn. Sau đó các bạn xoay lại lên hàng số 9 nha các bạn. Bắt đầu hàng số 9 thì các bạn không có lên một bính nào hết, mà các bạn xoay lại bỏ mũi đầu tiên. Các bạn sẽ đi một mũi trượt nè. Sau đó các bạn đi 34 mũi đơn đến vị trí kim đánh dấu nè. Và các bạn đi 3 mũi trượt là mình kết thúc hàng số 9.
mình không tăng, đầu hàng 1 mũi trượt. Ở phần giữa 34 mũi đơn và cuối hàng là 3 mũi trượt. Rồi, mình thao tác nha các bạn. Đã xong hàng số 9, bây giờ mình lên hàng số 10 các bạn quay lại. Mình không có lên một bính mà các bạn quay lại và các bạn sẽ đi 3 mũi trượt nè. 1 mũi trượt, 2 mũi trượt, 3 mũi trượt. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi 15 mũi ít. 1, 2, 3. Rồi khi các bạn đi 15 mũi ít rồi bây giờ các bạn sẽ đi mũi V nè. 2 mũi đơn chung chân. Rồi tiếp tục các bạn sẽ đi 2 mũi ít, 1 mũi ít, 2 mũi ít và các bạn sẽ đi mũi V. Tiếp tục các bạn đi 2 mũi ít, 1 ít, 2 ít và các bạn đi mũi V. Tiếp tục các bạn đi 2 ít, 1 ít nè, 2 ít nè. Các bạn đi mũi V. Rồi, các bạn lại đi 2 mũi ít, 1 ít, 2 ít. Các bạn đi 1 mũi V. Rồi, còn lại thì các bạn sẽ đi 1 ít, 2 ít, 3 ít rồi, 4 ít, 5 ít, 6 ít, 7 ít và các bạn sẽ đi 1 mũi trượt vào vị trí tiếp giáp của màu xanh Doraemon và xanh công này các bạn đi vào đây nè, 1 mũi trượt. Rồi, bây giờ các bạn xoay lại. Các bạn không lên một bính mà xoay lại, bỏ cái chân mũi đầu tiên, các bạn sẽ đi 3 mũi trượt. 1 mũi trượt, 2 mũi trượt, 3 mũi trượt. Rồi, các bạn sẽ đi 10 mũi ít. 1 ít, 2 ít, 3 ít, 4 ít, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi mũi V, 2 mũi ít chung chân nè. Rồi các bạn lặp lại 2 ít, 1 V, 1 ít nè, 2 ít nè, tới mũi V. Là các bạn tăng 2 lần rồi ha. Mình tăng thêm 2 lần nữa. Bây giờ các bạn đi 2 ít 1 V nữa, 1 ít, 2 ít và mũi V là lần thứ 3. Rồi các bạn đi 2 ít nữa, 1 ít, 2 ít, mũi V lần thứ 4. Rồi các bạn đi 10 mũi ít và cuối cùng là 3 mũi trượt. Rồi chúng ta đi nha các bạn. Hàng số 11 xong, các bạn sẽ lên hàng số 12. Các bạn xoay lại, mình cũng không có lên một bính. Các bạn bỏ một chân mũi đầu tiên, các bạn sẽ trượt 3 mũi. 1, 2 và 3. Rồi các bạn đi 33 mũi đơn. Và cuối hàng các bạn trượt 3 mũi nữa. Ở hàng số 12 mình không có tăng nha các bạn. Các bạn đếm 33 mũi đơn. Sau đó đến cuối hàng thì mình sẽ trượt 3 mũi nữa. Rồi, bây giờ các bạn lên hàng số 13. Hàng số 13 thì các bạn sẽ đi đầu hàng 3 mũi trượt. Và các bạn đi 28 mũi ít. Sau đó mình đi 3 mũi trượt nữa. Đây, bây giờ các bạn xoay lại nè. Mình không có lên một bính nha các bạn. Bỏ chân mũi đầu tiên. Các bạn sẽ đi 3 mũi trượt nè. 1 mũi trượt. 2 mũi trượt. 3 mũi trượt. Rồi các bạn đi 28 mũi ít. Và 3 mũi trượt nha các bạn. 1 mũi ít nè. 2 mũi ít nè. Mình cũng không tăng hàng số 13 này nha các bạn. Rồi bây giờ mình lên hàng số 14 các bạn. Hàng số 14 mình cũng không tăng. Đầu hàng các bạn đi 3 mũi trượt. Đây mình cũng không có lên một bính mà các bạn xoay lại luôn. Các bạn đi. Bỏ chân mũi đầu tiên. Mình trượt 3 mũi trượt nè. 1 2 3. Rồi các bạn sẽ đi 26 mũi ít. 1 mũi ít, 2 mũi ít, 3 mũi ít. Rồi khi các bạn đi 26 mũi ít xong rồi các bạn đi 3 mũi trượt cuối hàng ha. Bây giờ mình lên hàng số 15 các bạn. Hàng số 15 thì đầu hàng. Các bạn sẽ đi 3 mũi trượt. Mình cũng không có lên một bính nào hết. Các bạn bỏ chân mũi đầu tiên nè. Các bạn trượt 3 mũi. 1
2, 3. Rồi các bạn sẽ đi 22 mũi ép và cuối cùng là 3 mũi trượt là mình kết thúc hàng số 15 ha. Đến cuối hàng số 15 thì các bạn cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn ha. Rồi, bắt đầu ở vị trí mà cuối hàng số 15 đó, các bạn đi màu xanh công. Các bạn sẽ đi để cho nó phẳng lại cái phần đuôi nè. Các bạn kéo sợi chỉ lên. Mình sẽ đi 3 mũi trượt trước đi. 1 mũi trượt nè. Mũi trượt thứ 2. Mũi trượt thứ 3. Rồi, chuẩn bị xuống một hàng mới nè, thì nó bị chênh lệch như thế này thì các bạn đi 1 mũi đơn để cho nó phẳng lại. Rồi các bạn tiếp tục đi 1, 2, 3, 4 mũi trượt. 1 mũi trượt nè. 2 mũi trượt. 3 mũi trượt. 4 mũi trượt. Rồi đến cái phần mà xuống một hàng mới nè, các bạn đi 1 mũi đơn. Tương tự như vậy thì mình sẽ đi đến cuối hàng. Đến đây nè, các bạn đi 1 mũi đơn nữa, còn lại mình đi mũi trượt hết. Các bạn trượt đến phần này thì nó chênh lệch nhiều quá thì các bạn đi 3 mũi đơn. 1 mũi đơn ở hàng trên nè, nơi tiếp giáp 1 mũi đơn. Và các bạn đi thêm 1 mũi đơn nữa, sau đó các bạn đi mũi trượt đến cuối hàng. Và các bạn cắt chỉ luôn ha. Rồi, bây giờ mình sẽ đi ở phần cái miệng của cá heo cho nó tròn lại nè các bạn. Mình cũng dùng sợi chỉ màu xanh công nè, các bạn kéo chỉ lên nè. Rồi, ở vị trí này nè, các bạn đi 2 mũi đơn chung chân. 1 mũi nè, 2 mũi. Rồi, bây giờ các bạn sẽ đi 4 mũi trượt ở phần trên này. 1 mũi trượt nè, 2 mũi trượt, 3 mũi trượt, 4 mũi trượt. Rồi, bây giờ các bạn tiếp tục đi mũi trượt. Các bạn đi cái đường viền như thế này nè. Rồi, đó. Bây giờ chúng ta đi nè. Các bạn đâm kim vào cái vị trí mà tiếp giáp của màu xanh công và màu xanh Doraemon đó. Rồi, các bạn xoay lại ha. Mình đi những mũi trượt cho nó tạo cái đường viền nè. Rồi, các bạn cắt chỉ luôn ha. Mình giấu sợi chỉ luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi một hàng mũi trượt màu xanh Doraemon để cho nó phẳng lại ha.
Rồi các bạn đi cái phần đầu này nó hơi khó do những cái mũi trượt nó khó đâm kim ha, nhưng mà đến đây thì dễ rồi. Và các bạn đi trượt đến cuối hàng luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi một hàng mũi trượt ở phần bụng nữa. Các bạn bắt đầu từ phần đuôi nè. Do mình xác định mặt này là mặt phải, mặt bên trong là mặt trái nè, thì chúng ta bắt đầu đi nè. Mình dán cái phần mắt vào đi các bạn. Các bạn làm một cái lớp giấy như thế này nè, thì con mắt nó sẽ sáng hơn nha, nhìn nó đẹp hơn. Các bạn cắt cái đường viền xung quanh chừa ra chút xíu thôi. Rồi các bạn sẽ dán vào nè. Mình để ở vị trí cách cái màu xanh ngay cái miệng của cá heo á các bạn, nơi tiếp giáp của hai màu xanh Doraemon và màu trắng nha. Rồi bây giờ mình đi cái phần đuôi nha các bạn. Các bạn sẽ đâm kim vào nơi tiếp giáp của màu xanh công và màu xanh Doraemon đó, các bạn kéo chỉ lên. Trước tiên thì các bạn đi hàng ngang 5 mũi đơn đi. Kéo chỉ lên một bính, rồi các bạn sẽ đi 5 mũi đơn nè. 1 2 3 4 và 5. Rồi các bạn lên một bính nha. Các bạn đi hàng tiếp theo là ở 3 mũi giữa nè là các bạn sẽ tăng, còn hai bên là chúng ta không tăng. Các bạn đi mũi đầu tiên, mỗi mũi một chân. Mũi thứ hai là các bạn đi mũi V. Mũi thứ ba cũng đi mũi V. Mũi thứ tư cũng đi mũi V luôn. Và mũi thứ năm thì các bạn sẽ đi mũi đơn. Là các bạn có tổng cộng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi, lên một bính, xoay lại. Các bạn sẽ đi 1, 2, 3. Và mũi thứ tư thì các bạn sẽ đi mũi V nè. Lúc này các bạn chia ra thành là hai cái vây hai bên đó các bạn. Không phải vây mà là hai cái nhánh của cái đuôi á. Rồi, các bạn lên một bính nè, xoay lại. Mình đã được 3 hàng rồi. Hàng thứ tư thì các bạn đi 1, 2, 3, 4, 5. Rồi, lên hàng thứ 6. Các bạn sẽ tăng mũi ở giữa nè. Các bạn đi 2 mũi. 1, 2. Rồi mũi ở giữa này các bạn đi mũi V. 3, 4. Rồi còn 2 mũi cuối cùng thì các bạn đi mỗi mũi một chân. Tiếp tục lên một bính. Các bạn đi hàng tiếp theo là không tăng, là hàng thứ 5. Các bạn không tăng. Rồi, bây giờ các bạn lên một bính xoay lại nè. Ở đầu hàng thì các bạn sẽ đi bình thường 1, 2, 3, 4. Các bạn đi 4 mũi, mỗi mũi một chân. Và cuối hàng các bạn sẽ giảm 2 mũi chụm đầu. Lên một bính. Tiếp tục, các bạn cũng đi 2 mũi chụm đầu nữa. Hàng này là hàng
2, 4, 6. Hàng thứ 8 đó các bạn. Đầu hàng các bạn cũng đi 2 mũi chụm đầu. Rồi các bạn lại đi 3 mũi đơn. Mỗi mũi một chân. Tiếp tục lên một bính. Đầu hàng các bạn cũng sẽ có nghĩa là cái phần mà nó ở bên ngoài là các bạn không tăng giảm gì hết, chúng ta đi bình thường cho nó phẳng. Rồi các bạn đi 2 mũi đơn. Còn 2 mũi cuối cùng các bạn cũng giảm 2 mũi chụm đầu, lên một bính. Rồi mình tiếp tục đi 2 mũi chụm đầu nữa các bạn. Và mũi bên ngoài là mình đi, mũi còn lại là đi mũi đơn, lên một bính xoay lại. Và còn có 2 mũi mình đi chụm đầu luôn, sau đó lên một bính. Rồi các bạn đã có cái phần đuôi một bên rồi. Bây giờ các bạn cắt chỉ và chúng ta sẽ đi đối xứng giống hệt như vậy nè các bạn. Rồi khi các bạn đi xong phần đuôi ha, các bạn cắt chỉ, bây giờ mình sẽ đi đường viền. Đường viền xung quanh cái đuôi như thế này nè. Các bạn sẽ bắt đầu từ cái phần ở trên đây luôn. Tại vì nơi đây nè, nó hơi bị thấp xuống đó, các bạn đi cho nó phẳng luôn. Rồi, mình đi mũi trượt hả các bạn. Rồi các bạn sẽ đi mũi trượt xung quanh phần đuôi. Đến đây thì các bạn cắt chỉ ha. Khi các bạn trượt đến cuối vòng thì các bạn cũng sẽ trượt cái hàng ngang này nữa nè, cho nó đẹp ha. Bây giờ chúng ta đi nè. Rồi bây giờ mình sẽ đi cái phần vây bên trên này các bạn. Các bạn sẽ đếm bắt đầu từ hàng cuối cùng nè. Mà cái phần mà tiếp giáp với lại màu xanh thì các bạn sẽ đếm nè. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi. Rồi bây giờ mình đi cái phần vây ở bên trên này các bạn. Thì ở hàng cuối cùng các bạn đếm là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rồi ngay vị trí thứ 9 thì các bạn đâm kim xuống, kéo chỉ lên. Rồi các bạn sẽ lên một bính nè. Mình sẽ đi 9 mũi đơn các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 và các bạn đi mũi cuối cùng 9 mũi. Rồi bây giờ các bạn lên một bính. Ở phần này các bạn giảm, các bạn đi 2 mũi chụm đầu, mình quấn chỉ kéo lên. Rồi quấn chỉ kéo lên nữa. Sau đó các bạn kéo qua là mình đã giảm 1 mũi. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi tiếp. Ở hàng này thì các bạn sẽ giảm ở 2 đầu ha. Ở khoảng giữa thì các bạn đi bình thường, mỗi mũi một chân. Sau khi giảm này các bạn đi 1, 2, 3, 4, 5 và 2 mũi cuối mình sẽ đi chụm đầu.
Rồi các bạn sẽ đi 2 mũi chụm đầu lại, lên một bính, xoay lại. Rồi các bạn để ý nè, khi chúng ta đi ở cái phía bên tay phải nè, là lúc nào mình cũng đi 2 mũi chụm đầu hết. Rồi các bạn sẽ đi 2 mũi chụm đầu tiếp. Rồi cuối hàng mình lại tăng nha các bạn. 2 mũi chụm đầu xong các bạn đi 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn, và mũi thứ 5 là các bạn tăng trở lại, mình đi 2 mũi đơn chung chân. Rồi bây giờ các bạn lên một bính ha, xoay lại nè. Ở phần đầu này các bạn lại ở khoảng này nè, các bạn đi bình thường, không giảm nha. 1 rồi, 2, mình đang ở hàng thứ tư nha các bạn, 3, 4, 5. Rồi 2 mũi cuối cùng các bạn tiếp tục giảm, lên một bính, xoay lại. Các bạn để ý nè, khi mình đi về phía trước mũi của phần miệng của cá heo á, thì các bạn đều giảm ha, các bạn định hướng như vậy. Rồi mình lên hàng thứ 5 thì đầu hàng các bạn cũng sẽ đi 2 mũi chụm đầu, mình giảm nè. Rồi tiếp tục các bạn đi 1, 2, 3, và mũi cuối cùng thì các bạn sẽ tăng. Rồi xoay lại, các bạn lên một bính, mình lên hàng thứ 6 thì đầu hàng các bạn đi mỗi mũi một chân bình thường, đến cuối hàng chúng ta sẽ đi 2 mũi chụm đầu. Rồi lên một bính, xoay lại. Đầu hàng thứ 7 các bạn lại đi 2 mũi chụm đầu. Rồi còn lại thì các bạn đi 1 nè, 2 nè, và mũi cuối cùng thì các bạn sẽ tăng. Rồi lên một bính. Đầu hàng các bạn đi bình thường, mỗi mũi một chân. Đầu hàng là 2, 4, 6, 7. Đầu hàng thứ 8 đó, các bạn đi mỗi mũi một chân. Rồi đến cuối hàng thì các bạn lại giảm mũi nữa, 2 mũi chụm đầu. Đó, rồi lên một bính, xoay lại. Tiếp tục các bạn sẽ đi 2 mũi chụm đầu nữa. Và còn 2 mũi thì chúng ta sẽ đi mỗi mũi một chân. Rồi bây giờ các bạn cắt chỉ thì chúng ta sẽ đi phần viền xung quanh nè. Đây. Rồi các bạn bắt đầu từ vị trí này. Các bạn kéo chỉ lên. Lên một bính, các bạn sẽ đi những mũi đơn. 1 nè, 2 nè, 3, 4. Các bạn sẽ đi ở mỗi một cái khoảng tiếp giáp của 2 hàng mũi đơn thì các bạn đi 1 mũi, cái sợi vắt ngang đi 1 mũi, rồi phần tiếp giáp 1 mũi, rồi ngay sợi vắt ngang các bạn đi 1 mũi. Rồi bây giờ ngay vị trí này thì các bạn lại đi thêm 1 mũi nữa vào đây, có nghĩa là mình đi 2 mũi đơn ở cùng một vị trí đó các bạn. Các bạn đi 2 mũi đơn chung chân vào cái mũi thứ hàng thứ 1, 2, 3, 4 ở hàng thứ tư đó. Rồi mình đi tiếp tục. Các bạn đi như vậy, đi tạo một cái đường cong á. Mình lại đi ở phần tiếp giáp 1 mũi, rồi sợi vắt ngang 1 mũi. Rồi đến phần này nè, các bạn đi cho nó đẹp nè. Đến đây.
ngay cái phần thân của mũi đơn các bạn đi một mũi nè. Rồi. Ở ngay vị trí này thì các bạn đi trên thân của mũi đơn một mũi và cái sợi vắt ngang một mũi, nó gần nhau ha. Rồi bây giờ các bạn tiếp tục. Ở trên này thì nó có mũi sẵn mỗi mũi một chân, các bạn đi. Xong đến cái phần này thì các bạn lên một bính nè. Tiếp tục mình lại đi chung chân vào cái chân mũi các bạn vừa đi nữa. Sau đó mình mới quay lại nè. Các bạn đi. Rồi. Các bạn đi đến cuối hàng mình kết vòng ở đây luôn. Các bạn kết vòng ở chân mũi mới nha. Các bạn đừng có đâm kim vào chân mũi mình đã đi. Các bạn đâm kim vào một cái chân mũi mới, kéo chỉ lên trượt qua luôn. Rồi, mình cắt chỉ. Bây giờ mình đi một cái vi như thế này các bạn, để mình để ở mặt dưới như thế này. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta gầy lên 6 bính. Các bạn tạo vòng tròn mã thực nè, gầy lên 6 bính, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quay lại đâm kim vào bính số 5. Các bạn đi một hàng 5 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn lên một bính xoay lại. Ở mũi đầu tiên là các bạn sẽ đi mũi V nè. 2 mũi đơn chung chân. Rồi, còn lại thì các bạn sẽ đi 1, 2, 3, 4. Rồi sau đó các bạn lên một bính nha. Quay lại, các bạn sẽ đi mũi giảm. Hàng thứ 3 này, các bạn đi 2 mũi chụm đầu. Rồi, tiếp tục các bạn sẽ đi là 1, 2, 3, 4. 1 rồi, 2 nè. 3, 4. Rồi, các bạn lên một bính xoay lại. Các bạn lại tiếp tục tăng ở đầu hàng thứ 4, các bạn tăng. Và các bạn sẽ đi 3 mũi ở giữa. Không, các bạn đi 2 mũi ở giữa chứ nhầm các bạn. 2 mũi ở giữa. Và các bạn sẽ đi mũi cuối cùng thì chúng ta sẽ đi mũi giảm, rồi lên một bính. Tiếp tục. Các bạn đi hàng này là hàng thứ 5 là mình không tăng không giảm. Các bạn đi tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5. Rồi, tiếp tục các bạn lên một bính. Các bạn sẽ đi ở bên đầu hàng này là bình thường, nhưng cuối hàng thì các bạn sẽ giảm nha. 1, 2, 3. Rồi, các bạn đi 2 mũi chụm đầu. Là các bạn đang đi hàng thứ 6 đó. Rồi mình lên một bính. Các bạn tiếp tục. Các bạn giảm ở đầu hàng. Hàng thứ 7 là các bạn giảm ở đầu hàng nè. Rồi, 2 mũi còn lại thì các bạn sẽ đi bình thường, mỗi mũi một chân. Rồi lên một bính. Các bạn sẽ đi 3 mũi. Là mình đang ở hàng thứ mấy rồi? 2, 4, 6, 8. Ở hàng thứ 8 là các bạn đi 3 mũi hàng. Lên hàng thứ 9. Đầu hàng các bạn sẽ giảm 2 mũi chụm đầu và còn một mũi. Cuối cùng hàng thứ 10 các bạn lên một bính là các bạn đi 2 mũi chụm đầu tiếp. Rồi các bạn lại lên một bính và mình đi mũi trượt. Các bạn xoay lại nè. Các bạn sẽ đi mũi trượt. Cái đi mũi trượt xung quanh đường viền, xung quanh cái vi của con cá này các bạn. Rồi, tương tự như vậy thì các bạn trượt đến cuối hàng. Rồi sau khi các bạn làm
Xong cái phần bi thì mình dán vào ha. Hai mảnh này các bạn làm giống nhau nha. Các bạn để như thế này. Các bạn để keo ít thôi, mình dán sơ, mình định hình nó, cảm thấy ổn rồi mình hãy dán chặt vào nha. Bây giờ các bạn sẽ trang trí cá heo vào trong thân túi thì các bạn vuốt ra cho nó đều nè. Cân đối rồi các bạn sẽ dán vào. Các bạn còn ở vị trí này là một quả bóng nữa ha. Thì các bạn sẽ canh cho nó cân đối thôi. Rồi khi các bạn dùng súng bắn keo mình dán lại ha, thì bây giờ mình sẽ đi một quả bóng màu vàng á các bạn. Cá heo chơi bóng. Rồi bây giờ mình làm quả bóng thì mình làm hình tròn các bạn. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè, sau đó mình lên 3 bính. Các bạn sẽ đi 14 mũi kép đơn vào cái vòng tròn này. 1 rồi, 2, 3, 4. Được 14 mũi kép đơn thì các bạn sẽ rút sợi chỉ lại và mình kết vòng. Sau đó các bạn lên một bính và mình đi một hàng mũi đơn các bạn. 14 mũi đơn. Bạn đi 16 mũi đơn hàng thứ hai cho quả bóng thì bây giờ mình sẽ dùng chỉ màu trắng nè. Các bạn sẽ trang trí. Bây giờ các bạn sẽ khâu phần quai vào như thế này. Các bạn dùng kim móc mình sẽ kéo cái đầu của sợi chỉ qua cái sợi chỉ mà các bạn đi xong các bạn cắt chừa lại một khúc ha, để mình kết vào luôn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm những con sao biển như thế này để trang trí lên phần thân túi nha. Các bạn tận dụng những sợi chỉ thừa
Rồi, trước tiên các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Sau đó các bạn sẽ đi vào vòng tròn này 5 mũi đơn. Các bạn lên một bính rồi bắt đầu chúng ta đi ha. 1 2 3 4 5. Rồi, các bạn nắm cái đầu sợi chỉ rút mạnh. Sau đó mình đâm kim vào chân mũi đầu tiên, kéo chỉ trượt qua. Rồi, bây giờ các bạn sẽ ví dụ như đi cái phần ngôi sao biển này nó to thì các bạn lên 8 bính. Còn ngôi sao biển này nhỏ hơn một chút thì 7 bính. Ngôi sao biển nhỏ hơn một chút 6 bính. Và cái ngôi sao biển nhỏ nhất này là các bạn lên 5 bính. Bây giờ mình sẽ lên 6 bính đi các bạn. 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn sẽ quay lại đâm kim vào bính số 5 nè. Các bạn sẽ đi ngược lại 5 mũi trượt. 1 mũi trượt nè. 2 mũi trượt. 3 mũi trượt. 4 mũi trượt. 5 mũi trượt. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào chân mũi kế bên của cái vòng tròn các bạn vừa đi 5 mũi đơn chung chân vào cái vòng tròn ma thuật đó, các bạn trượt lên. Rồi, mình lại lên 6 bính tiếp. 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn quay lại đi 5 mũi trượt. 1 mũi trượt. 2 mũi trượt. 3 mũi trượt. 4 mũi trượt. 5 mũi trượt. Rồi các bạn sẽ trượt vào chân mũi kế bên. Rồi chúng ta làm tương tự như vậy thì các bạn sẽ có 5 nhánh như thế này. Rồi mình làm tròn vòng đi các bạn. Khi đủ 5 cánh rồi thì các bạn cắt chỉ ha. Bây giờ mình sẽ đi chỉ màu trắng. Rồi các bạn đi như thế này. Ở chân mũi đầu tiên của mỗi cánh hoa này các bạn nhìn nè, 1 2 3 4 5. Các bạn sẽ có 5 chân mũi thì bây giờ mình đi vào chân mũi đầu tiên nè, các bạn kéo chỉ lên. Rồi, các bạn sẽ quấn chỉ. Đi vào chân mũi tiếp theo. 1 mũi nữa kép. Rồi, các bạn sẽ đi 3 mũi đơn. 1 2 3. Rồi, bây giờ các bạn lên một bính ở phần đỉnh này ha, các bạn lên một bính. Mình đi ngược lại, các bạn đi 3 mũi đơn lại, đối xứng với lại cái phần mình vừa đi. 1 mũi đơn, các bạn đâm kim vào một sợi của mũi trượt này thôi. 1 mũi đơn rồi, 2 mũi đơn. 3 mũi đơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi như thế này. Tiếp tục các bạn sẽ đi 1 mũi nữa kép. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi 2 mũi nữa kép chụm đầu. Các bạn quấn chỉ, đâm kim vào chân mũi tiếp theo nè. Kéo chỉ lên. Các bạn đừng có kéo qua mà mình chờ đó. Và vị trí tiếp giáp này là các bạn bỏ nè. Cái sợi, các bạn thấy cái sợi vắt ngang nè. Là bỏ. Các bạn quấn chỉ đâm kim vào chân mũi đầu tiên của cái cánh sao biển tiếp theo đó. Các bạn quấn chỉ kéo lên. Rồi, lúc này các bạn nhìn trên kim có 5 sợi. 2, 4, 5. Các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Đó là cái phần chuyển giao để sang một cánh sao biển mới đó các bạn. Rồi bây giờ các bạn lại đi 1 mũi nửa kép nữa vào chân mũi tiếp theo nè. Sau đó các bạn đi 3 mũi đơn. 1 2
3. Rồi các bạn lên một bính ở phần đỉnh của cánh sao biển nha. Rồi các bạn đi ngược lại 3 mũi đơn. 1 2 3. Các bạn đi một mũi nửa kép. Rồi mình sẽ đi 2 mũi nửa kép chụm đầu, 1 mũi nửa kép cánh sao biển cũ, và các bạn quấn chỉ đâm kim vào chân mũi đầu tiên. Các bạn nhớ là ở đây là phần tiếp giáp, mình bỏ ở vị trí này nha. Các bạn đâm kim vào chân mũi đầu tiên của cánh sao biển tiếp theo, kéo lên, trên kim có 5 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Và tương tự như vậy thì bây giờ mình đi đủ 5 cánh nha các bạn. Ở phần chuyển giao giữa hai cánh của sao biển thì các bạn sẽ đi 2 mũi nửa kép chụm đầu. Rồi chúng ta tiếp tục đi thêm 1 mũi nửa kép nữa, rồi đi 3 mũi đơn, rồi lên một bính, và các bạn lặp lại như vậy. Mình thao tác đủ 5 cánh sao biển nha các bạn. Đến cánh sao biển cuối cùng các bạn đi 1 mũi nửa kép rồi, sau đó mình quấn chỉ đi tiếp tục 1 mũi nửa kép, các bạn quấn chỉ kéo lên. Nhưng các bạn sẽ đâm kim qua cái chân mũi của mũi kép đầu tiên này các bạn. Các bạn kéo chỉ qua, rồi mình mới trượt qua 3 sợi này luôn. Và các bạn cắt chỉ. Mình giấu sợi chỉ luôn. Bây giờ các bạn sẽ trang trí vào phần túi ha. Đối với sao biển mà các bạn lên 7 cánh thì các bạn sẽ đi 3 mũi nửa kép ở phần tiếp giáp với lại cái vòng tròn này, 3 mũi nửa kép. Rồi các bạn đi 3 mũi đơn lên một bính. Còn đối với cánh hoa lớn nữa thì các bạn đi 4 mũi nửa kép, 4 mũi đơn. Nếu các bạn lên là 9 bính ha, thì tùy mình cân đối để cho cái cánh sao biển nó đẹp thôi. Rồi bây giờ mình trang trí vào phần túi nha các bạn. Bây giờ các bạn trang trí vào phần túi ha. Mình trang trí sao cho nó phù hợp thôi. Các bạn ướm thử vào. Các bạn sẽ lồng cái lót túi vào và mình dùng kim và cứt khâu này các bạn may xung quanh miệng túi lại ha. Xong rồi các bạn ơi. Mình có làm thêm em túi cá heo hồng, rất là xinh và dễ thương này các bạn. Chưa kịp may lót túi vào luôn. Và cá heo xanh. Xinh lắm luôn các bạn. Nhìn sống động lắm. Các bạn thích cá heo hồng hay cá heo xanh? Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một em túi cá heo bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.